Xin chào các bạn, cùng du lịch đang trên đường đi ra sân bay Tân Sơn Nhất để bay đến đảo Ngọc Phú Quốc. Video trước thì Cuồng đã hướng dẫn các bạn khu vực Hà Nội làm thủ tục check-in tại sân bay Nội Bài rồi. Video này thì Cuồng sẽ trả hàng cho các bạn khu vực miền Nam làm thủ tục check-in tại sân bay Tân Sơn Nhất nha. Những bạn nào mà đã quen với việc làm thủ tục check-in tại sân bay rồi thì mời các bạn qua video khác xem nha. Video này thì đặc biệt dành cho người lần đầu tiên đi máy bay và chưa biết phải làm thủ tục check-in tại sân bay Tân Sơn Nhất như thế nào. Với những bạn lần đầu tiên đi máy bay thì hẳn sẽ quan tâm cách di chuyển đến sân bay Tân Sơn Nhất nhanh gọn rẻ, đến cửa nào tại sân bay Tân Sơn Nhất để làm thủ tục check-in, các bước làm thủ tục check-in đến khi lên máy bay, những lưu ý cho người lần đầu tiên đi máy bay. Trong video này thì sẽ có đủ những thông tin mà bạn cần nha. Trước khi xem tiếp thì hãy nhấn like và theo dõi để cập nhật những video mới nhất của Cuồng nhé. Để di chuyển đến sân bay Tân Sơn Nhất thì từ trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, các bạn có thể lựa chọn những cách sau. Cách thứ nhất là đi xe buýt. Xe buýt sân bay Tân Sơn Nhất thì hiện có 4 tuyến đang hoạt động chạy qua sân bay Tân Sơn Nhất, đó là tuyến 152, khu dân cư Trung Sơn, tuyến 106, công viên 23 tháng 9, tuyến 119, bến xe miền Tây và tuyến 49, trung tâm quận 1 sân bay Tân Sơn Nhất. 3 tuyến 152, 109, 119 thì với mức giá xe buýt là 6.000 đến 12.000 đồng trên một lượt. Riêng tuyến 49 thì không được trợ giá với mức là 40.000 đồng trên một lượt. 2. Đó chính là taxi sân bay Tân Sơn Nhất. Taxi sân bay Tân Sơn Nhất là phương tiện di chuyển nhanh chóng và tiện lợi nhất, với thời gian di chuyển ngắn tùy vào tình trạng giao thông. Bạn có thể lựa chọn một số taxi sân bay như là Mylink, Airport Taxi, Sài Gòn Taxi. Tuy nhiên thì các hãng taxi này chỉ hoạt động đến 22 giờ và không đảm bảo chắc chắn có xe nếu mà đặt trước. Để được đón ngay khi mà có nhu cầu thì bạn đặt Grab cũng rất là tiện lợi. Cách thứ ba đó là xe ô tô đến sân bay Tân Sơn Nhất. Nếu bạn di chuyển đến sân bay bằng xe du lịch như là xe limousine, xe 7 chỗ hay là xe 16 chỗ thì xin lưu ý là thời gian dừng đỗ trước sảnh nhà ga là không quá 3 phút. Trường hợp nếu mà dừng lâu hơn thì bạn gửi xe tại bãi ô tô của sân bay Tân Sơn Nhất. Cuồng thì lựa chọn đi xe Grab và giờ đã đến sân bay rồi đây các bạn nha. Đây chính là sân bay Tân Sơn Nhất. Với những bạn lần đầu tiên làm thủ tục tại sân bay Tân Sơn Nhất thì cần lưu ý này. Đối với xe ô tô đi vào nhà ga Quốc Nội thì chuyến bay Vietnam Airlines khu vực cửa D1, chuyến bay Jetstar và Vasco là khu vực cửa D2, chuyến bay Vietjet là khu vực cửa D3. Đối với xe ô tô đi vào nhà ga quốc tế thì sân bay Tân Sơn Nhất, xe ô tô sẽ chạy theo hướng cầu vượt lên lầu 1 và xe ô tô sẽ dừng tại tầng trệt. Ngày hôm nay thì Cuồng bay chuyến Sài Gòn Phú Quốc của Vietjet nên là sẽ hướng dẫn các bạn làm thủ tục check-in cụ thể của hãng bay Vietjet. Các hãng bay khác như là Vietnam Airlines, Jetstar hay là Bamboo thì cũng tương tự như vậy nha. Đây là ga đi trong nước của hãng Vietjet. Đây chính là khu vực làm thủ tục của hãng hàng không Vietjet. Các bạn có thể thấy là rất là đông. Ngay khi bước vào khu vực này của sân bay Tân Sơn Nhất thì các bạn có thể thấy những cái bảng điện tử chứa thông tin quầy làm thủ tục của các chuyến bay. Hoặc là quầy chăm sóc khách hàng của Vietjet để hỏi chuyến bay của mình làm thủ tục check-in tại quầy nào.
làm thủ tục check-in tại sân bay Tân Sơn Nhất dành cho người lần đầu đi máy bay, đó là làm thủ tục check-in tại quầy và làm thủ tục check-in tại kiosk. Bạn đã từng nghe đến cách làm thủ tục check-in tại kiosk chưa? Ở sân bay Tân Sơn Nhất thì có rất nhiều máy kiosk để hành khách làm thủ tục check-in cho tiện. Với cách này thì bạn chẳng phải chờ đợi lâu, vài thao tác đơn giản là đã có thể cầm trong tay thẻ lên máy bay rồi. Đầu tiên thì lựa một cái kiosk còn trống. Đây là máy cảm ứng nên là bạn sẽ thao tác ngay trên màn hình của máy kiosk. Lựa chọn tiếng Việt bạn nha. Sau đó thì bạn tích vào làm thủ tục. Rồi, nhập mã đặt chỗ của mình. Mã đặt chỗ chính là 6 con số. Sau khi bạn thanh toán tiền cho đại lý thì đại lý sẽ cung cấp cho bạn cái mã đặt chỗ này. Sau đó bạn ấn tiếp tục rồi lựa chọn hành trình bay. Ấn tiếp tục rồi tích vào tên hành khách muốn làm thủ tục. Rồi bây giờ sẽ là lựa chọn ghế ngồi. Bạn để ý này, ghế màu đỏ là ghế đã được chọn, ghế xanh là ghế còn trống. Các bạn sẽ lựa chọn ghế trống ở cái vị trí mà các bạn mong muốn. Ấn xác nhận. Rồi ấn tiếp tục xong thì bây giờ chúng ta sẽ đợi máy in thẻ lên máy bay thôi. Đôi khi thì máy kiosk này cũng sẽ bị đơ một chút. Các bạn đừng lo lắng, chúng ta sẽ làm lại từ đầu các bước như là cùng của hướng dẫn nha. Đây chính là thẻ lên máy bay các bạn nha. Nếu bạn đi đông người thì cứ làm tuần tự như vậy đến khi có thẻ lên tàu bay cho tất cả mọi người trong đoàn. Với những bạn lần đầu tiên đi máy bay sẽ không biết nên mình cũng lưu ý với các bạn là nếu có hành lý ký gửi thì bắt buộc bạn có làm thủ tục check-in tại máy kiosk này vẫn phải đến quầy thủ tục để ký gửi hành lý nha. Mình giới thiệu luôn cách thứ hai làm thủ tục check-in tại sân bay Tân Sơn Nhất, đó là cách làm truyền thống tại quầy. Sân bay Tân Sơn Nhất có rất nhiều quầy làm thủ tục, dù đã phân thành một khu riêng cho các hãng hàng không, nhưng các quầy lại làm thủ tục cho các chuyến bay khác nhau. Một số quầy gắn biển là tất cả các chuyến bay thì bạn có thể làm tại đó cũng được. Thông thường thì sẽ có nhân viên của hãng hoặc là sân bay chỉ dẫn, bạn chỉ cần đọc tên chuyến bay là nhân viên hàng không sẽ chỉ cho bạn đến quầy làm thủ tục gần nhất, nên là không cần phải lo lắng nha. Làm thủ tục check-in ở quầy thì nhược điểm nhất là phải đứng xếp hàng chờ đợi lâu. Nếu đi vào ngày cuối tuần thì cứ gọi là xếp cả dãy dài. Với những bạn lần đầu làm thủ tục check-in tại sân bay Tân Sơn Nhất có thể sẽ chưa quen với cảnh chờ đợi, chứ mem nào mà nhiều lần rồi thì hẳn sẽ không muốn ký gửi hành lý để làm check-in tại kiosk hay là check-in trực tuyến cho nhanh. Cách làm thủ tục check-in thứ hai tại sân bay Tân Sơn Nhất vô cùng đơn giản. Bước 1. Đứng xếp hàng. Bước 2. Đến lượt mình thì đưa chứng minh thư hoặc là hộ chiếu cùng mã đặt chỗ. Bước 3. Đứng đợi nhân viên của hãng hàng không xuất vé. Và bước 4 là có hành lý ký gửi hay là xách tay thì bạn đặt lên cân để nhân viên dán thẻ hành lý là xong.
Đơn giản đúng không nào? Xong rồi có vé máy bay trong tay thì bước tiếp là đi đến quầy an ninh soi chiếu của sân bay Tân Sơn Nhất. Cửa lên máy bay của bạn là số bao nhiêu thì sẽ đi qua khu vực an ninh ở đó. Cùng đi nhiều lần ở sân bay Tân Sơn Nhất rồi nên là vị trí cửa an ninh cùng nhìn biển là ra luôn. Còn bạn nào lần đầu đi máy bay ở sân bay Tân Sơn Nhất thì cứ hỏi nhân viên làm thủ tục hoặc là quầy hỗ trợ chăm sóc khách hàng của hãng cho chắc ăn. Đây là khu vực cân hành lý và đóng gói hành lý của sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là khung đo hành lý xách tay này. Giới hạn là 56 x 36 x 23 cm. Để qua cửa an ninh của sân bay Tân Sơn Nhất, do lượng khách quá đông, bạn không cần phải xếp hàng dài, chờ đợi còn lâu hơn cả lúc làm thủ tục. Lưu ý là bạn nên cầm chứng minh thư, hộ chiếu và vé máy bay sẵn trên tay để kiểm tra cho nhanh. Vì khi đến cửa an ninh thì nhân viên an ninh sẽ kiểm tra lại hai giấy tờ này, sau đó mới cho bạn đi qua. Bạn có nhìn thấy những băng chuyền này không? Bạn lấy khay rồi cho túi xách, hành lý, mũ nón, cả giày dép, đồng hồ, vòng tay hay là vòng cổ, thắt lưng vào khay đựng cho chạy qua máy kiểm tra. Còn bạn thì qua cửa soi chiếu. Với một số hành khách thì nhân viên an ninh còn cẩn thận dùng gậy rà soát để kiểm tra lần nữa cho chắc chắn. Qua bước này là an tâm ngồi trong phòng chờ của sân bay Tân Sơn Nhất rồi, đợi đến giờ lên máy bay thôi. Kinh nghiệm cho các bạn nào lần đầu đi máy bay là hãy ngồi ở khu vực gần cửa lên máy bay để khi hãng hàng không thông báo thì bạn sẽ có mặt ngay lập tức. Quá giờ lên máy bay mà bạn không có mặt là coi như hủy chuyến đi nha. Trong khu vực phòng chờ của sân bay Tân Sơn Nhất thì có nhiều hàng bán đồ lưu niệm, hàng ăn nhanh hay là ăn vặt, quán cà phê, nước uống. Còn nhiều thời gian thì bạn có thể đi tham quan một vòng, ngắm máy bay hay là ngồi nhâm nhi một ly nước để không cảm thấy thời gian chờ đợi lâu. Trong lúc ngồi chờ lên máy bay thì cùng có một số lưu ý quan trọng dành cho các bạn lần đầu tiên đi máy bay tại sân bay Tân Sơn Nhất nói riêng, đó là giờ có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất là trước giờ khởi hành 2 tiếng. Cách giờ khởi hành 40 phút thì quầy làm thủ tục sẽ đóng và cách giờ khởi hành 20 phút thì hành khách sẽ có mặt ở cửa lên máy bay. Quá thời gian quy định trên thì hành khách nào vắng mặt sẽ coi như là hủy chuyến. Giấy tờ được phép làm thủ tục lên máy bay là chứng minh thư hoặc hộ chiếu còn hạn sử dụng. Trường hợp hết hạn sử dụng, bạn phải có giấy xác nhận nhân thân theo mẫu của hãng hàng không, có ảnh và dấu xác nhận của chính quyền địa phương nơi cư trú. Hoặc một số giấy tờ thay thế mà hãng hàng không chấp nhận, đó là thẻ thường trú, thẻ tạm trú, thẻ đảng viên, thẻ đại biểu quốc hội, thẻ nhà báo, giấy phép lái xe ô tô, giấy phép mô tô. Chi tiết thì Cuồng đã có một video chia sẻ rồi. Về hành lý xách tay, cái lưu ý này quan trọng này, bởi vì Cuồng thấy nhiều bạn lần đầu đi máy bay không để ý và hay gặp phải. Rốt cục thì bị đóng một khoản phạt hành lý quá khổ, quá cân tại sân bay Tân Sơn Nhất. Chỉ được phép mang một kiện hành lý xách tay và một túi cá nhân trên một hành khách ngoại trừ trẻ nhỏ.
tổng trọng lượng không vượt quá 7 kg. Một kiện hành lý xách tay chính có kích thước tối đa là 56 x 36 x 23 cm. Một túi cá nhân nhỏ gồm một trong những túi sau: một túi xách phụ nữ hoặc sách hoặc tạp chí, máy ảnh, túi đựng thức ăn cho em bé, túi mua hàng tại sân bay có kích thước không quá là 30 x 20 x 10 cm. Một túi đựng áo khoác có kích thước tối đa khi mở ra là không quá 114 x 60 x 11 cm. Một túi đựng máy tính xách tay có kích thước tối đa là 40 x 30 x 10 cm. Quy định về hành lý ký gửi: trọng lượng không quá 32 kg, kích thước không quá 119 x 119 x 80 cm. Như vậy là bạn cần phải lưu ý cả cân nặng và cả kích thước hành lý xách tay và hành lý ký gửi nha. Một số dịch vụ mà hãng hàng không cung cấp được nhiều hành khách sử dụng đó là dịch vụ chọn chỗ ngồi, dịch vụ làm thủ tục nhanh, dịch vụ xe buýt. Với một sân bay đông khách như là sân bay Tân Sơn Nhất thì cùng thấy dịch vụ làm thủ tục nhanh là cực kỳ hữu ích. Phí dịch vụ thì chỉ rơi vào khoảng 100.000 trên một khách trên một lần cho chặng bay quốc nội và 140.000 cho chặng bay quốc tế, giá chưa bao gồm thuế VAT 10%. Đổi lại thì bạn sẽ được ưu tiên làm thủ tục nhanh nhất tại quầy Skyport, tiết kiệm thời gian, giảm thời gian xếp hàng, chờ đợi. Bây giờ là đến giờ Cuồng phải lên máy bay rồi, cùng tiếp tục nào.
Đến cửa lên máy bay thì các bạn cũng cần chuẩn bị giấy tờ gồm chứng minh thư hoặc là hộ chiếu và thẻ lên máy bay. Nhân viên hàng không tại sân bay Tân Sơn Nhất sẽ kiểm tra khi mà bạn đi qua. Chuyến bay đến Phú Quốc lần này tại sân bay Tân Sơn Nhất thì Cuồng phải lên xe buýt. Xe sẽ đưa ra máy bay. Trong lúc chờ xe buýt thì chúng ta có thể ngắm máy bay tại sân bay Tân Sơn Nhất đúng không nào? Lên xe buýt thì bạn nhớ nhường chỗ cho người già, trẻ nhỏ, người khuyết tật và phụ nữ mang thai nha.
bay thì những bạn nào ở ghế 1 đến 20 thì lên cửa trước, những bạn nào ở ghế 21 đến 40 thì lên cửa sau. Vào trong khoang máy bay thì nhanh chóng cất hành lý lên khoang hành lý rồi ổn định chỗ ngồi. Trên đây là hướng dẫn làm thủ tục check-in tại sân bay Tân Sơn Nhất cho người lần đầu tiên đi máy bay mà Cuồng đã quay thực tế trong chuyến du lịch Phú Quốc mới gần đây. Cùng đó là một số lưu ý quan trọng nhất cho các bạn lần đầu tiên đi máy bay. Chúc các bạn sẽ có chuyến bay an toàn và vui vẻ. Hẹn gặp lại ở những video sau.